Cơ hội nghề nghiệp bền vững tại Đài Loan dành riêng cho bạn. Công ty Khoa kỹ tinh xác Khánh Đằng tại huyện Miêu Lật đang tuyển dụng số lượng lớn. Địa điểm làm việc tại đường Trung Hoa, thành phố Đầu Phần. Các công việc bao gồm thao tác máy tiện CNC, thực hiện công đoạn mài, đánh bóng và lắp ráp các linh kiện máy móc. Bạn cũng sẽ thực hiện phun cát, đúc sản phẩm, kiểm tra chất lượng và đóng gói hàng hóa theo quy trình chuyên nghiệp. Môi trường làm việc hiện đại, công việc ổn định tại xưởng sản xuất tinh xác. Đơn hàng tốt không chờ lâu. Anh chị em đang tìm đơn phù hợp, liên hệ mình ngay để được hỗ trợ chi tiết.